Xin chào các bạn. Như các bạn đã biết là phần mềm PSI là một phần mềm để dùng để tính toán chế độ hệ thống điện, rất là được sử dụng rất nhiều nước trên thế giới. Phần mềm này của hãng Siemens. Hôm nay tôi xin giới thiệu các bạn là phần mềm PSI 34.3. Sau đây là cách cài đặt phần mềm này. Ở phần mềm 34.3 thì ờ, phần mềm này đã cập nhật mô hình các phần tử hệ thống điện như là switch shunt, thiết bị phách, HDVC, vân vân, cập nhật theo tính toán theo các tiêu chuẩn IEC mới nhất cho tính toán ngắn mạch, tính toán có sự xuất hiện nhà máy điện gió, mặt trời, vân vân, nâng cấp mô hình động cho các phần tử hệ thống điện theo các tiêu chuẩn quốc tế mới. Đồng thời là cũng hỗ trợ nhập dữ liệu cho từ các phần mềm bên thứ ba như là PSCAD, ETAP, MTP, vân vân. Đây là giao diện chính của tùy chọn cài đặt, thì có các cái phần đã chưa được tích thì là những cái phần đã cài đặt trước rồi. Phần mềm ở version 34.3 này thì đã khắc phục rất nhiều lỗi cơ bản, như là hay là phần mềm bị treo, hoặc là nâng cấp được module tính toán phần mềm và module in ấn. Phần mềm ở version này có thể cho phép chạy song song các kịch bản tính toán chế độ động, là các cái tính toán về ổn định dao động bé, mà thay cho cái module Neva trong các phiên bản cũ, cho phép hỗ trợ trao đổi dữ liệu với PSCAD hoặc là chạy mô phỏng song song với PSCAD. Đấy là sau khi đã cài đặt xong phần mềm rồi. Đấy. Các bạn sẽ nhập key của next, chọn tần số hệ thống điện lưới điện Việt Nam là 5 Hz. Next. Next. Mình đã kết thúc phần cài đặt phần mềm PSI, và bây giờ đến bước kích hoạt chương trình này. Sau khi kích hoạt thành công thì các bạn đã có phần mềm PSI version 34.3 cho riêng mình, và sẽ chạy phi này. Đây là giao diện phần mềm PSI version 34.3, rất đẹp.
so với các phiên bản trước đã có những cái thử chạy một cái key chương trình đã có sample so power flow ok son ra kết quả tính toán ngắn mạch theo tiêu chuẩn IEC 60909. Với phần mềm PSI này thì các bạn có thể tự viết ra mô hình người dùng User Written Model khi mà cài trình biên dịch Visual Function IVF 15 và Visual Studio Compile. Nhưng mà có vấn đề về sử dụng phần mềm PSI để nghiên cứu hoặc phục vụ cho công việc tính toán lưới điện thì các bạn có thể trao đổi với mình. Cảm ơn các bạn.